Thưa quý vị, mặc dù năm nay đã 88 tuổi, nhưng ông Chế Viết Thảo ở tổ dân phố số 5, phường Bình Hiền vẫn rất minh mẫn. Ông luôn gương mẫu đi đầu trong các phong trào hoạt động ở địa phương và là tấm gương sáng cho con cháu và nhân dân trong khu dân cư học tập và noi theo. Nói về ông Chế Viết Thảo, ông Võ Văn Thọ, bí thư chi bộ khu dân cư số 1, phường Bình Hiền nhận xét, ông Thảo là người sống mẫu mực, luôn là người đi đầu trong đóng góp quỹ vì người nghèo và giáo dục con cháu trong gia đình, tộc họ, tích cực tham gia các hoạt động tại địa phương. Về các cuộc vận động ở từ thành phố, từ trung ương đến thành phố, đến quận, đến phường, về đến cơ sở thì ở khu dân cư này chú vận động con cháu thực hiện rất là tốt. Nhưng bản thân chú thì rất là nhiều năm này, luôn luôn là kêu gọi, hỗ trợ, giúp đỡ cho người nghèo. Đã hơn chục năm nay, hàng năm ông Chế Viết Thảo đều dành nguồn lương hưu ít ỏi của mình góp vào quỹ vì người nghèo của phường từ 3 đến 5 triệu đồng. Nhân ngày giỗ tổ, ông còn vận động con cháu đóng góp mua gạo giúp các hộ nghèo. Thực hiện chủ trương của thành phố, ông Thảo đã vận động con cháu di dời hàng trăm ngôi mộ của tộc Chế trong khu dân cư về nghĩa trang thành phố, cống hiến hàng trăm mét vuông đất để làm nhà văn hóa phường và đường giao thông. Giúp đỡ cho những người nghèo khó đó, không mất đi đâu hết trơn. Mình làm cái phước đó mình để lại cho con cái sau này nó hưởng. Trong 370 hộ của 5 tổ dân phố thuộc khu dân cư số 1 phường Bình Hiền thì có trên 100 hộ là con cháu trong tộc Chế. Là tộc trưởng, ông luôn vận động giáo dục con cháu làm tốt nghĩa vụ của người công dân. Cũng kêu gọi con cháu đứa nào nó khá đó thì nó tham gia để cho làm cái công tác đó. Con cháu mà nó làm được thì cũng để là một cái ơn phước cho ông bà, chứ không có phải là không có mất đi đâu ấy. Làm việc thiện là không có mất đi đâu ấy. Con cháu trong tộc Chế luôn làm theo lời dạy của ông, sống chan hòa, đoàn kết, tích cực tham gia công tác ở các tổ dân phố. Niềm vui của ông là giúp được nhiều người khó hơn mình và sống vui, sống khỏe cùng con cháu.